Chào các bạn. Tiếp theo cái chủ đề về ôn tập cho môn F8 thì ở trong cái phần test of control và trong cái phần về các cái câu hỏi liên quan đến các cái thủ tục kiểm toán, đặc biệt là test of control, thì mình sẽ xem thêm một bài nữa. Thật ra bài này, bài multiple choice này không phải là chỉ hỏi về một loại thủ tục, mà đây chính là cái bài mà sẽ giúp các bạn phân biệt rất là rõ giữa test of control và substantive test. Mình sẽ nhìn thấy một cái đề bài như thế này. Chúng ta có 5 câu multiple choice liên quan đến cái case bonsai trading. Đây là một công ty, họ đang sản xuất các thiết bị điện và năm tài chính của họ là 30 tháng 9. Chúng ta đang develop audit program cho interim audit, và các bạn cũng chú ý nhé là interim audit cần học lại về cái khái niệm này, là cái cuộc kiểm toán mà nó được diễn ra trước khi chúng ta làm final audit. Và nhiệm vụ của interim audit có 2 nhiệm vụ. Thứ nhất là để làm trước, để tìm hiểu trước về internal control system và làm trước các cái test of control, để từ đó chúng ta đưa ra được audit program cho final audit, liệu rằng có reliance, có dựa vào hệ thống internal control system của khách hàng hay không. Và ngoài ra thì những cái substantive test mà có thể làm được tại thời điểm interim audit thì cũng sẽ được thực hiện luôn để giảm tải cho final audit. Thì đấy là mình nói lại với các bạn về khái niệm interim audit. Chúng ta có tiếp cận với cả phòng internal audit department của khách hàng, và họ đưa cho chúng ta các cái thông tin liên quan đến non-current asset cycle. Thứ nhất, một là với cái quy trình liên quan đến tài sản cố định, chúng ta có các cái thông tin như sau. All purchase order for capital items are required to be authorized by the Capital Expenditure Committee. Họ có một cái ban mua sắm, và ban mua sắm này sẽ phê duyệt tất cả các cái purchase order. Và thứ hai là khi mà nhận tài sản, họ sẽ gắn một cái serial number trên tài sản, và trong cái thống nhất giữa cái mark mà dán trên tài sản nhé, với cả non-current asset register. Thống nhất nhá, asset này và non-current asset register, đúng không ạ? Đấy là cái thủ tục thứ hai. Khi mà nhận tài sản thì họ sẽ làm phiếu nhập kho, và phiếu nhập kho sẽ được review và initial by a responsible official, nghĩa là sẽ được in ra bởi cái nhân viên có trách nhiệm làm cái việc này, một người được giao để làm việc này. Định kỳ thì phòng kiểm toán nội bộ sẽ đi kiểm tra tài sản trong sổ asset register và xem là có tồn tại thật hay không, và sử dụng cái serial number để confirm the existence of the asset. Câu hỏi đầu tiên là với 4 cái thủ tục kiểm soát vừa rồi, chúng ta sẽ làm những cái test of control nào trong interim audit? Thứ nhất này, chúng ta sẽ thủ tục đầu tiên là review a sample of capital expenditure purchase order, sample of purchase order for evidence of authorization by the Capital Expenditure Committee. Vì người ta nói rằng là tất cả các đơn hàng mua sắm thì đều được phê duyệt bởi Capital Expenditure Committee. Bây giờ chúng ta sẽ lấy các cái đơn hàng mua sắm ra để xem có được phê duyệt hay không. Đây chính xác là một test of control, và chúng ta đang kiểm tra cái control point là authorization by the Capital Expenditure Committee. Số 2, from a list of serial number extracted in the asset register, select a sample purchase and verify the physical existence. Nếu mà các bạn nhìn vào thủ tục này thì nó hơi giống cái thủ tục, chính là cái thủ tục mà bạn internal audit này làm, đúng không ạ? Đấy ạ. Thế nhưng mà ở đây lại không phải là test of control, mà đây lại là thủ tục substantive test, và chúng ta đang verify the physical existence. Thì đây chính là một assertion mà chúng ta cần đạt được đối với cả non-current asset, đúng không ạ? Vì vậy đây là substantive test, chứ không phải là test of control như số 1. Số 3, select a sample good receipt note to confirm whether each good receipt note is initialized and reviewed by responsible official. Vì người ta nói rằng là đã giao nhiệm vụ cho một người để kiểm tra và in good receipt note ra, rồi chúng ta sẽ lấy các cái good receipt note và chúng ta xem là cái dấu hiệu đã được kiểm tra ở trên đó là gì, và cái người được kiểm tra có phải là responsible official không. Thế đây sẽ là test of control. Cái thủ tục thứ tư là làm việc với cả internal audit cho cái cuộc review tiếp theo,
Và select a sample of serial number confirmed by the internal audit and verify the existence of the asset. Nghĩa là chúng ta kiểm tra cái công việc của internal audit. Thì cái kiểm tra công việc của internal audit này thì chúng ta cũng vẫn là verify cái existence of the asset. Tuy nhiên cái này thì nó cũng sẽ bị chúng ta vừa là verify the existence nhưng vừa là có ý nghĩa là chúng ta xem internal audit làm việc thế nào và có đáng tin cậy hay không. Vì thế nên chúng ta đang đánh giá internal audit, vì vậy nó lại thuộc một cái phạm vi khác. Và vì thế thì cái này nó sẽ thiên về substantive test hơn. Được chưa? Là các bạn sẽ chọn cho mình substantive test ở đây mình nói là vì nó có cái assertion ấy, là assistant. Còn ngoài ra thì nó còn có đánh giá internal audit nữa. Như vậy ở trong cái câu hỏi này thì các bạn sẽ chọn cho mình đáp án là B ạ, 1 và 3. As you develop the audit program at Bonsai, you identify the financial controller's review of the bank reconciliation as another control to test. In connection with the test U, một là chúng ta sẽ xem phỏng vấn financial controller để xem là họ reconcile như thế nào và cái data nào thì được reconcile. Thứ hai là chúng ta verify là bank reconciliation được làm bởi accountant và được review lại bởi financial controller, chứ không phải là chỉ có một người làm, đúng không ạ? Vậy thì hai cái action này, thứ nhất này, interview, cái từ interview, to understand thể hiện là chúng ta đang phỏng vấn, và vì vậy nên chúng ta dùng inquiry, được chưa? Và chúng ta chỉ có một đáp án là inquiry ở đây thôi. Thế thì số 2 là chúng ta inspection, bởi vì chúng ta nhìn là xem là bank reconciliation này có được properly prepare không, cho nên chúng ta đang làm inspection of record. Câu hỏi thứ 3, tình huống nào thì chúng ta sẽ làm substantive test trong interim audit? Ở đây mình sẽ nhìn thấy rằng là đối với cả những cái tài khoản nào thì ở giữa năm mình đã có thể làm test được rồi. Thông thường thì phải đến cuối năm ạ, khi mà có đủ dữ liệu để chúng ta mới làm. Nhưng mà với cái tình huống mà với những cái tài khoản mà chúng ta đã hiểu rõ bản chất những năm trước và nó không có biến động lớn thì chúng ta sẽ có thể làm thời điểm giữa năm. Ví dụ như tài khoản vốn chẳng hạn thì chúng ta cần test 100%, đúng không ạ? Vậy thì đến cái thời điểm đấy mà có giao dịch nào góp vốn thì chúng ta cũng có thể kiểm tra chi tiết luôn. Thứ hai nữa là trong cái giai đoạn interim thì thông thường là chúng ta sẽ chỉ làm chủ yếu là cái thủ tục, ví dụ như thủ tục về phần lương là những cái thủ tục mà chúng ta biết chắc về bản chất là nó không thay đổi và chúng ta có thể chọn mẫu. Ví dụ như thông thường mình phải chọn mẫu 2 đến 3 tháng lương, thì giờ mình sẽ chọn mẫu trước 2 tháng lương, 1 tháng lương, 2 tháng lương đi, để đến cuối năm mình sẽ review lại xem có cần phải làm thêm 1 tháng lương nữa không thôi. Nên là ở đây các bạn sẽ chọn cái đáp án là the account being tested has very little activity from year to year. Ví dụ như mình vừa ví dụ tài khoản vốn nhé. Câu số 4 ạ. During the interim audit, you are informed by your audit manager that a fraud occurred at the client. A payroll clerk set up fictitious employee. Người ta đưa ra các cái nhân viên ảo, và vì thế nên là ông ấy đưa danh sách những nhân viên ảo này và để ông ấy rút tiền ra. Và sau đó thì ông payroll clerk này đã nghỉ việc, và chúng ta tìm ra thì chúng ta sẽ xem là concern xem là liệu rằng có còn cái audit fraud này, có additional fraud không. Vậy thì mình sẽ phải làm thế nào để làm các cái thủ tục gì để xem là có increased risk arising from the payroll fraud. Chúng ta cũng phải aware lại phút này. Thứ nhất là mình sẽ phải xem là cái vụ việc mà mình vừa mới biết thì nó có trọng yếu như thế nào. Cho nên cái thủ tục đầu tiên này cần phải thực hiện là chúng ta sẽ xem các cái biên bản họp của khách hàng về các cái vấn đề liên quan đến cái fraud mà đã tìm thấy. Có lẽ là chúng ta cũng cần phải xem các cái fraudulent payment, xem tổng số tiền mà đã thanh toán để chúng ta xem là ông ấy đã rút ra bao nhiêu tiền và nó có trọng yếu không. Đấy là cái thủ tục số 2. Recommend and assist Bonsai in implement better internal control over payroll. Rất dễ là các bạn sẽ chọn câu này, nhưng mà mình thì sẽ không chọn bởi vì nó có cái từ này assist. Chúng ta có thể recommend nhưng chúng ta không assist được khách hàng thực hiện các thủ tục kiểm soát nội bộ. Chúng ta cũng không chọn đáp án thứ 4 bởi vì là chúng ta cũng không thể inform local law enforcement authority, bởi vì đây là trách nhiệm của khách hàng, đúng không ạ? Cho nên là chúng ta sẽ chỉ chọn đáp án 1 và 2 thôi ạ. Another material fraud was discovered at Bonsai shortly
after Poplar presented unmodified report to the annual general meeting, chúng ta đã đưa ra báo cáo và báo cáo của chúng ta là unmodified audit report, nghĩa là chấp nhận toàn phần, thì lại có một cái material fraud. Your standard letter engagement indicate that Poplar would plan the audit to have reasonable expectation of detecting material misstatement in the financial statement result from errors or fraud, but also state that the primary responsible for the preventing and detection lay management. So, which of the following statements most accurately reflect the likelihood that Poplar will be liable for the failure to find the fraud? Thì câu nào ở đây sẽ nói cho chúng ta biết cái tình huống làm kiểm toán viên chịu trách nhiệm như thế nào. Câu A, kiểm toán viên Poplar là công ty kiểm toán nhé. Is likely to be liable. Is likely to be liable because the engagement letter accepts specific responsibility to find material misstatement. Ở trên chúng ta thấy rằng là chúng ta sẽ plan để có những cái reasonable expectation of detecting, chứ không phải là specific responsible. Thì cái keyword này cho chúng ta biết là câu này là không đúng không ạ? Câu B ạ, Poplar is likely to be found liable if you found indication, nghĩa là nếu như chúng ta trong quá trình chúng ta làm nhé, mà có những cái dấu hiệu nhưng chúng ta lại coi nó là không trọng yếu, hoặc chúng ta không báo với khách hàng, thì cái này sẽ là bằng chứng chống lại kiểm toán viên. Đấy là lý do vì sao mà mình nói rằng mọi cái thông tin chúng ta tìm thấy hoặc là mọi cái sai sót mà chúng ta nhìn thấy chúng ta đều phải báo với khách hàng, là vì như vậy. Poplar is likely to be held liable if you have not designed specific test. Cái này thì cũng không đúng không ạ? Ok, thực ra câu này các bạn đọc thì các bạn sẽ thấy rằng là đáp án B là hợp lý nhất. Đấy ạ, đây cũng là một cái bài mà mình nghĩ là tương đối khó đối với cả cái phần mà các bạn đã học. Vì thế nên là mình chữa thì các bạn có thể ôn tập tốt hơn. Cảm ơn các bạn.